chín rồi.
Bà có ngửi thấy mùi thơm không bà? Thơm nhỉ?
Một khay luôn bà. Đây, cháu cắt cho bạn thế này nhé. Bán thử món đấy đi. Ngon không bà? Xong là bà ăn này cái thịt này nữa. Ăn nóng này ngon đấy bà nhỉ. Tí nữa cháu phải thử ăn bánh của bà nữa. Vâng. Ăn này ngọt thịt lắm ạ. Có ướp gia vị không biết là có vừa khẩu vị của bà không? Đấy, bán thử nào. Chấm với gừng chắc là hợp khẩu vị đấy bà. Đấy, bà. Mời bà nhá. Ngon lắm bà. Miếng thịt tươi như này nó ngọt. Ngon như bà nhỉ? Ngon hả? Cái này nó ngọt thịt. Nhưng mà nướng trên đá này nó có cái khẩu vị riêng mà. Ăn thơm lắm. Bán nhiều rồi nhá. Ăn xong có lại cắt cho. Có vị bánh của bà. Nhâm đỗ thanh của bà. Kiểu ngon rồi đấy. Cái này là lá màu gì đấy bà? Lá màu tím. Ngon lắm bà nhỉ? Đó. Ngon như bà nhỉ? Tôi vì nó dẻo. Tí nữa cháu ăn thử cái riêng nữa. Nếu nhiều món ngon như này chắc cháu ăn lại lên cân đấy. Dạo này béo lắm rồi. Ăn cảm miếng này mới ngon mà. Tí ba ăn xong bà cầm một cái mà ăn. Ngon lắm. Vâng. Chín hết rồi bà. Vâng. Vâng. Thế tí nữa ăn xong thì tao mang đi. Vâng. Chắc là bọn trẻ con thích lắm mà. Vâng.
Mang cả hai loại bà nhỉ? Ừ. Cái giòn này cũng mang mà cái mềm cũng mang. Ừ. Giờ đến rằm Vâng. cháu ở nhà bà đưa xin ăn rằm. Vâng. Muốn bà xin. Vâng. Thế thì lúc nào bà đi vào bảo cháu thì cháu chuẩn bị một ít bánh trái rồi đồ gửi cho bà đấy. Ừ. Ăn rằm cho nó vui cả. Ừ. Vâng. Đó vậy. Con này. Bà ơi, bà cứ ăn nhé. Cháu tranh thủ lấy bánh rồi mang cho trẻ con. Ừ. Vâng. Vâng. Bà ơi, bà ở nhà nhá. Cháu đi đây. Vâng. Cháu đi. Cháu đi cùng thầy nhá. Dạ vâng. Mày giờ đang chơi à? Đây thì cho bánh này. Đây thì mà cho bánh nhiều lắm. Ăn đi. Ăn xem có ngon không? Bánh này bà cụ làm đấy. Ăn đi thôi tí nữa chú lại cho thêm nhé. Chào xin chú. Ăn đây này. Chào xin chú. Hôm nay bọn con đi tập trung rồi phải không? Vâng. Bao giờ thì đi học? Chào xin chú. Cô giáo chưa cho lịch à? Ai? Chào xin chú. Thế ăn đi. Nhé em nhé. Không. Ăn được không? Dẻo không? Ngon không? Đây, cầm lấy cái nữa đây. Đây. Đấy. Đây, cầm nữa này. Chào xin chú. Nhiều vào nhé. Này. Chào xin chú. Bạn lớn này. Nhà có em không? Thế thì cho em nữa nhé. Ăn đi vào. Ở trên này còn em bé không? Ở trên này còn em nhỉ? Mấy đứa ăn đi nhá. Cứ lên trên này phát cho mấy bạn kia nữa. Nhá. Chào xin chú. Mấy đứa ăn đi nhá. Chú đi đây. Chào mấy đứa nhá. Chú đi đây.